con này bé sài tui sài mà đó mà bồn ơi phần lụa tới thôi mà bồn này ngay là ca hói chập đá bé tui mà đó na mà bồn dốc được phơi ăn lụa mà bồn ơi mà bé sài chung nhom đặc riêng mà bồn mà nè chơi lụa mà bồn ơi mà nè mà là chơi mà bồn mẹ lọ mình tên nè mà bồn nè cách mong tui chứ ngay nhau mà bồn đang ăn chơi là vinh đôi cá thế mà bồn nè lọ mặt mày chăng à mà bồn mơ nè chơi lụa mong mà bồn cách cho từng nè mình tục tế nè chơi lọ nè mà bồn ơi nè mơ mà bồn nè chơi lọ mình tên nè bồn đào ca ấy đào plai mà bồn nè plai hói dựng bè trùi mà đòn mà bồn trùi với ngay nhá mà bồn vườn lụa tật kêu bông bal với ngay đang na mà bồn đấy nè mà plai về bồn từ nón ón mơ nè plai đào đang mà bồn nè lọ khu mà bồn nè bỏ hộp bán đến là nhanh mấy tên mà bồn nè từ mà bồn nè trùi đào mà bồn nè bạn tận ai mà bồnวันนี้ตะกรึงที่ทางแมงโอนเลยเนี่ยแบบบ้านพนีไอแมงโอนเอาปีบก้าตรุยมาดองแมงโอนเมียนพอไปย้อยมันเต้นแมงโอนเลยดำสดายเนี่ยเอาแมงโอนไงตะกรึงแมงโอนเนี่ยสดายแบบไงมันยังแมงโอนเนี่ยอะไรเวอร์สโตรเวอร์ลุตะกรึงแมงโอนมีนนงสโตรเนี่ยแมงโอนเนี่ยมีเงาสลักปริกแมงโอนเนี่ยนี่มีไอ้ต้มชุบต้มไปยังต้มแมงโอนอะไรนี่มีปัญหาแมงโอนมาหกใบจุ่มยำดาวให้แมงโอนมาหกจุ่มยำแมงโอนมาเนี่ยแต่ชิ้นงานยังแมงโอนนั่นลุแมงโอนหกม้วนได้หกม้วนนะเนี่ยทอดสั้นเนี่ยแมงโอนเนี่ยมือตะกรึงไอ้แมงโอนเนี่ยลุกับต้นน้องได้แมงโอนมาเนี่ยมาหกจุ่มยำแมงโอนมาดังนั้นเอาคุณจะได้แมงโอน